vào cái gì nữa không? Đi đằng trước đi. Ngoài ra còn cái gì? Rồi lên hiệu sách của siêu thị. Ok. Nhau đi thôi. Đấy, đi đường này. Đấy, ngã xe rồi kìa. Con chạy vào ra, con chạy vào trước đi. Ngã. Chỗ kia ướt lắm. Ừ. Đi. Đi. Không cho vào đây, vào cửa này mà con. Đi. À, con cầm đây đấy để cho mẹ, để mẹ chụp nhá. Từ đã. Cầm đây mẹ. Cầm đây mẹ, bách. Bách cầm đây mẹ. Cầm đây mẹ để mẹ chụp. Từ từ. Cho cao lên, cho vào sát vào người ấy, sát vào người con đi. Ok. Đi vào xong chưa? Con đi đằng trước đi. Nào, từ từ quay đây nhá, từ từ nào. Quay đây cười nào. Rồi. Đây, thích cái này đấy. Với cả cái cà bạt. Cái này cà bạt. Con nước cà bạt. Con nước cà bạt mật rết. Ừ. Con thử này lên đây nào. Quay đây thế nào, quay đây. Từ từ ngẩng mặt lên, cười bình thường, Rồi. Con phải mất một thời gian khá là lâu con mới có thể quen được. Từ từ nhá, để chụp nhá. Thích vàng bạc châu chấu nhá. Nào, quay đây nào. Cầm thử lên.
đây đứng đây nào. Đi. À đứng đây con cầm cái túi này. Cầm túi này. Đấy. Đấy con cầm túi này. Nào ngừng quay mặt ra nào. Chắc không? Đây, con đứng đây, con cầm cho mẹ mấy cái này để chụp đây. Đây cầm hai cái này cho mẹ để chụp. Từ từ. Đây con cầm đấy, con cầm cao lên, giơ cao lên mặt như thế. Đấy, đúng rồi nhá. Cao lên, cao hẳn lên. Cao hẳn giấy vào mặt, sát vào mặt. Đéo chụp nữa. Giơ là giơ cao như thế này này. Cao như thế này này, hiểu không? Rồi ok. Đi. Wow. Đi vào trong này con. Anh ơi. Đây con cầm hai cái này mẹ để chụp. Cầm hai này cao lên. Đấy, cao lên như thế. Ok. Tí mẹ xem. Đưa lên gác đi. Dưới đây, xấu. Ừ. Nhặt lên cho mẹ vừa. Đi. Đi con đi. Không, đang vào đây xem. Đi con đi.
Lên gác nha. Thôi đi lên gác rồi đi. Bách ơi. Bách ơi. Bách. Sao con lấy cái túi nhá. Túi để đeo ấy. Con lấy cái túi để thử đồ. Mẹ gọi các ơi bà ơi 2 lần chả biết mẹ có nghe không. Đi sang bên này coi. Bao nhiêu kg? Đi sang bên này con. Đi con ơi.
Mẹ ngồi kia đợi nha. Đâu? Cắt sau. Con bưởi hay là ăn khoai cốm? Chị ơi cho em 2 khoai cốm chị nhé. Ừ ngon. Vâng. Con vào ngồi đi. Hôm nay đúng thế hôm nào đòi hộp bưởi. Hôm nay lại hôm Cốm lại đợi, bây giờ lại đợi cái cốm. Đúng rồi, là chè nào cũng ngon đúng không? Vâng đúng rồi, chè của chị chè nào cũng ngon. Nói hết bưởi ăn khoai cốm. Hôm nay lại ai mang về? Em ăn ở đây. Nhưng mà nhìn chị làm tí. Lẩu khoai cốm là trứng trong. Vâng. Cái ướt ngọt con người. Xem giống hôm trước ấy. Đấy, như nhớ là thành Vâng. trứng rau đấy. Vâng. 2-4 con. Vâng. Cứ để em bê ra cho. Vâng. Đây bưởi cũng ngon. Vâng. Bảo hẹn anh thèm bưởi thì hôm nay là ăn khoai cốm. Vâng. Hôm nay ngon hơn nữa đấy. Vâng. Cái hôm đấy là hôm qua nấu để tủ lạnh, tối Vâng. nay mới nấu chắc có mềm hơn. Vâng. Có khi bỏ chế bưởi lại ghi. Vâng. Và em xin. Cho em xin bắt đá nhé. Vâng. Vâng, đây cho em xin. Anh làm bánh đá nha, cho em bánh đá nha. Vâng, cho em xin. Đem cầm luôn, chị đỡ phải gọi ra. Bây giờ đi chơi về mới ăn đấy. Vâng, em xin, cảm ơn. À đây, đây, đây. Đây, đá đây. Đố con như này vừa đủ không cần đá. Thế à? Đấy, anh ăn thêm đá đi, em xin tí. Thôi đấy, anh ăn đi, thằng Bách nó ăn đi. Mẹ chút cho nha. Con có thể cần ăn thêm đá không? Đây. Mình quay thẳng vào đây này.